Có bao giờ các bạn tự đặt câu hỏi rằng Pi Network sẽ có giá trị là bao nhiêu? Có câu trả lời nào ngắn gọn về điều này không? Thật tiếc là sẽ không có câu trả lời nào ngắn gọn cho điều này cả. Để làm rõ vấn đề trên, chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu về những lý do khiến cho một đồng tiền có giá trị. Trên thực tế, chúng ta thấy rằng tất cả các loại tiền mã hóa và tiền pháp định đều có giá trị. Chúng có giá trị nhờ vào niềm tin của người dùng. Chừng nào xã hội còn tin vào hệ thống tiền pháp định, tiền sẽ tiếp tục có giá trị. Pi Network cũng tương tự như vậy, đồng tiền này có giá trị bởi vì người dùng tin rằng nó có giá trị. Tuy nhiên, không giống như tiền pháp định, Pi không có ngân hàng trung ương. Cấu trúc phi tập trung của nó cho phép tạo ra hệ thống tài chính độc nhất. Công nghệ blockchain đem lại nhiều lợi ích về bảo mật, tính tiện ích và các lợi ích khác. Công nghệ này còn làm thay đổi hoàn toàn cách thức chuyển giá trị trên toàn cầu. Khó khăn lớn nhất đối với những người mới làm quen với tiền mã hóa chính là mọi người không hiểu được cách thức và lý do tại sao một đồng tiền mã hóa lại có giá trị. Đây là đồng coin kỹ thuật số, không được đảm bảo bởi bất kỳ tài sản vật lý nào và khái niệm đào thực tế rất khó hiểu. Để có thể hiểu được tại sao Pi lại có giá trị, chúng ta sẽ tìm hiểu về giá trị của tiền pháp định trước. Tiền giấy của chúng ta không còn được đảm bảo bằng vàng hoặc tài sản. Tiền mà chúng ta sở hữu thường chỉ tồn tại dưới dạng những con số trên màn hình, nhờ vào hệ thống ngân hàng dự trữ. Chính phủ và ngân hàng trung ương có thể tạo ra tiền mới và tăng nguồn cung tiền thông qua các cơ chế kinh tế. Mặc dù có những điểm khác biệt đáng chú ý, nhưng những đồng tiền kỹ thuật số, nhìn chung vẫn có một số điểm tương đồng với tiền pháp định. Chúng giống nhau ở chỗ, chúng có giá trị là nhờ vào niềm tin của người dùng. Về bản chất, tiền là công cụ dùng để trao đổi giá trị. Bất kỳ đồ vật nào cũng có thể sử dụng làm tiền, miễn là cộng đồng địa phương chấp nhận nó là phương thức thanh toán hàng hóa và dịch vụ. Vào thời kỳ sơ khai của nền văn minh nhân loại, chúng ta sử dụng đủ loại đồ vật làm tiền, từ đá cho đến vỏ sò. Trước đây, mọi người có thể đến ngân hàng để đổi tiền giấy lấy vàng hoặc các kim loại quý khác. Thời đó, cơ chế này đảm bảo các đồng tiền như đô la Mỹ có giá trị gắn với một lượng vàng tương đương. Tuy nhiên, chế độ bản vị vàng đã bị phần lớn các quốc gia từ bỏ và không còn là cơ sở của hệ thống tiền tệ nữa. Sau khi đồng tiền không còn ràng buộc với vàng, giờ đây chúng ta sử dụng tiền pháp định mà không có bất kỳ tài sản đảm bảo nào. Điều này cho phép chính phủ và ngân hàng trung ương tự do hơn trong việc áp dụng các chính sách tiền tệ và ảnh hưởng đến nguồn cung tiền tệ vô giới hạn. Sau khi từ bỏ chế độ bản vị vàng, dường như chúng ta có một loại tiền tệ không có giá trị. Tuy nhiên, tiền vẫn trả cho thực phẩm, hóa đơn thuê nhà và các khoản khác. Giá trị của tiền đến từ niềm tin của tập thể. Do đó, chính phủ cần hỗ trợ và quản lý hiệu quả đồng tiền pháp định để đạt được thành công và duy trì mức độ tin tưởng cao. Nếu như cơ chế này đổ vỡ, tức người dân không còn niềm tin vào chính phủ hoặc ngân hàng trung ương. Có thể có nhiều lý do như tình trạng siêu lạm phát và chính sách tiền tệ kém hiệu quả. Điều này đã xảy ra ở Venezuela và Zimbabwe. Còn đối với tiền mã hóa thì sao? Hầu hết, tiền mã hóa đều không có tài sản cơ sở. Cũng giống như tiền pháp định, niềm tin đóng vai trò quan trọng đối với giá trị của tiền mã hóa. Bạn sẽ đầu tư vào nó nếu như những người khác cũng chấp nhận nó là phương tiện thanh toán, trao đổi và lưu thông giá trị hàng hóa. Hiện nay có rất nhiều dự án tiền mã hóa đã và đang phát triển. Vì vậy giá trị của Pi còn phụ thuộc vào tính tiện ích của nó. Vì vậy, mức độ cạnh tranh sẽ tạo ra một cơ chế sàng lọc tự nhiên. Một dịch vụ đem lại sự trải nghiệm đơn giản và dễ dàng sẽ đem lại giá trị cho chính đồng coin đó. Không phải tất cả các loại tiền mã hóa đều giống nhau, do đó, giá trị của chúng còn phụ thuộc vào tính năng và những đánh giá tích cực từ trải nghiệm của người dùng. Còn về giá trị nội tại thì sao? Các chuyên gia về tiền số, tài sản số thường bàn luận xôn xao về vấn đề này. Rằng liệu đồng tiền này có giá trị nội tại nào hay không? Điều này có nghĩa là gì? Nếu chúng ta nhìn vào một loại hàng hóa như dầu, giá trị nội tại của nó là sản xuất ra năng lượng, nhựa và các vật liệu khác. Cổ phiếu cũng có giá trị nội tại vì chúng đại diện cho vốn chủ sở hữu trong một công ty sản xuất hàng hóa hoặc dịch vụ. Trên thực tế, nhiều nhà đầu tư thực hiện phân tích cơ bản để tính toán giá trị nội tại của tài sản. Trong khi đó, tiền pháp định không có giá trị nội tại do nó chỉ là một tờ giấy. Như chúng ta đã thấy, giá trị của tiền pháp định bắt nguồn từ niềm tin. Và tiền mã hóa cũng vậy, chúng chỉ là những con số hiển thị trên màn hình.
Hệ thống tài chính truyền thống có nhiều lựa chọn đầu tư mang giá trị nội tại, từ hàng hóa cho đến cổ phiếu. Vậy dựa vào đâu để biết giá trị của đồng Pi? Đây là một chủ đề mang tính chủ quan với nhiều luồng ý kiến khác nhau. Tuy nhiên chúng ta chỉ có thể nói rằng, giá trị của Pi phụ thuộc vào sự đồng thuận của phần lớn số người dùng chấp nhận nó. Mọi người nói nó có giá bao nhiêu thì nó sẽ có giá bấy nhiêu. Nhưng để đồng Pi có thể ổn định về lâu dài thì nó phải được gắn kết với những yếu tố đi kèm như sau. Đó là xây dựng niềm tin trong cộng đồng. Việc làm sao để người dùng hợp tác trên mạng lưới phi tập trung lớn luôn là một thách thức. Để giải quyết bài toán này, PCT phải có những chính sách vẹn toàn về việc trao thưởng trong cơ chế đồng thuận của mình. Số Pi thưởng phải tương xứng cho tất cả các thành viên trong vòng tròn bảo mật và nốt xác minh. Một cơ chế hữu hiệu còn phải đảm bảo về tính khan hiếm của Picoin. Nếu như hai vấn đề này xảy ra xung đột mâu thuẫn với nhau, mạng lưới Pi Network sẽ sụp đổ nhanh chóng. Và giá trị của Picoin sẽ nhanh chóng quay về con số không như hiện tại. Nếu đảm bảo được các tính chất như trên, thì Pi Network đang là xu thế của thời đại, và sẽ là đồng tiền có tương lai nhất trên thị trường hiện nay. Sự thiếu hiểu biết và hiểu lầm đã khiến một số người đặt câu hỏi, liệu Pi Network có bất kỳ giá trị nào hay không? Khi người ta sử dụng những cụm từ như lừa đảo và đa cấp, thật dễ dàng nhận thấy một số người có nỗi sợ hãi vô căn cứ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.